Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Thạch Hạo đi vào bên trong thần trì, anh ấy đã cùng với Nguyệt Thiền chạm trán với nhau. Sang tập 143, Thạch Hạo cùng Thanh Y đã không còn hiểu lầm nữa, điều này cũng bởi nàng đã nhận ra nam nhân kia chính là Thạch Hạo. Lúc này, hai người đang cùng nhau tiến về phía thần liên đang tỏa ra ánh vàng rực rỡ. Sau đó, đứng trước thần liên, hai người nhẹ nhàng trò chuyện cùng nhau. Nhìn về phía Thanh Y, thanh âm Thạch Hạo vang lên nói: "Cô có thể giúp ta không? Ngươi cần ta giúp sao?" "Đúng vậy, mặt ngươi thật là dày đấy. Hoạn nạn mới thấy chân tình, ta và nàng chẳng phải cũng đã bái đường thành thân rồi hay sao? Ngươi từng bắt giữ giam cầm ta, vậy mà còn mặt dày nhờ ta giúp đỡ à? Trước khi ta bỏ mạng, chẳng phải đã thả nàng đi rồi hay sao? Ngươi sao có thể vào đây? Ta sở hữu một lệnh bài kim loại màu đen. Sông Thiên Quan, bước qua thang trời, chính là ngươi." "Đúng vậy, là ta." Dứt lời, Thạch Hạo liền phóng người lên không trung, còn Thanh Y nhìn theo bóng dáng kia, mi tâm của nàng phát sáng. Ngay sau đó, từ trên trời cao, một luồng ánh sáng liền chiếu vào người Thạch Hạo, giúp cho anh ấy tẩm bổ cơ thể của mình. Thế nhưng, khi hai người còn đang tập trung ánh nhìn lên trời cao, thì đột nhiên một luồng hỏa diễm xuất hiện, thiêu đốt hết toàn bộ quần áo của hai người. Nhìn luồng hỏa diễm kia, Thạch Hạo vẫn đang say ánh nhìn trong nó, còn Thanh Y, nàng thì ngượng ngùng không nói thành lời. Theo thời gian trôi qua, rất nhanh, Thạch Hạo đã được Thanh Y giúp đỡ và khôi phục lại trạng thái mạnh nhất. Chậm rãi đi xuống, Thanh Y thanh âm vang lên nói: "Mặc y phục vào đi." "Cảm ơn nhá vợ yêu." Dứt lời, đôi môi Thạch Hạo liền tiến sát người nàng. Thấy vậy, Thanh Y ngượng ngùng, nàng liền đẩy Thạch Hạo ra xa. Sau một hồi trò chuyện cùng nhau, Thạch Hạo vô tình nói mình đã gặp được một loại hỏa diễm. Theo lời anh ấy kể, Thanh Y đã lập tức nhận ra loại hỏa diễm này chính là Thanh Nguyệt Diễm, một loại hỏa diễm cực kỳ mạnh mẽ. Nghe Thanh Y nói thế, Thạch Hạo cũng liền nói với nàng, anh ấy sẽ giúp nàng tới đó và lấy loại hỏa diễm này coi như trả ơn. Nghe những lời này, ánh mắt Thanh Y trở nên rạng rỡ vô cùng. Trò chuyện một hồi, sau đó hai người liền rời đi khỏi tiên trì. Thời gian trôi qua, sau khi trở ra bên ngoài, Thạch Hạo đã liền xuất hiện ở chỗ của Tề Đạo Lâm, còn vị lão nhân kia, ông đang ngồi xếp bằng tại chỗ. Nhìn sư phụ mình, thanh âm Thạch Hạo vang lên nói: "Đạo chủ, con hỏi thăm chút, ông biết chuyện về một cái quan tài đồng cổ cùng với 9 con rồng không?" Lời này của Thạch Hạo vừa nói ra thì Tề Đạo Lâm lập tức đứng bật dậy, khó có thể bình tĩnh được nữa, liền nhìn Thạch Hạo, nói: "Người biết thứ đó ở đâu sao?" "Con từng ở thư viện Thiên Tiên, nghe người ta nói." "Người nào nhắc tới?" "Đại chiến 3000 châu sắp tới rồi, một vài kỳ tài của thư viện Thiên Tiên bàn luận về những trí bảo nên có người nhắc tới chuyện này, nói rằng đáng sợ vô cùng." "Đạo chủ, ông biết à? Giải thích chút nghi hoặc cho con đi." "Thôi, dù biết ở nơi nào thì có làm sao, người không cách nào mở ra được, chỉ khiến càng nhiều người bỏ mạng mà thôi." "Có bí ẩn ra sao?" "Nó tên là Tam Thế Đồng Quan, liên quan tới thứ này ta biết cũng không nhiều, thế nhưng lại biết nó rất đáng sợ, cũng rất thần bí, bắt nguồn tiên cổ. 9 con rồng cùng với quan tài đồng kia có chút quan hệ với sư môn đời trước của chúng ta. Vị lão nhân gia từng tìm ra thứ gì?" "Ông ta chứng thực được quan tài đồng kia không cách nào mở ra, nếu không dù mạnh mẽ tới đỉnh cao nhất cũng có khả năng bỏ mạng. Năm đó, vị lão nhân kia truy tìm trong 5 tháng dài đằng đẵng và sau đó cũng tìm thấy được. Khi để nắp quan tài cổ này lên thì đã xảy ra chút chuyện dị thường dẫn tới đạo cơ của lão bị thương. Sau đó, lão nhận phải truy kích của đại địch, cường giả vô thượng đã ngủ say từ thời thái cổ của tiên điện thức tỉnh và liên hợp với một số người khác triển khai đại vây quét với lão. Cuối cùng, lão bỏ mạng." "Đạo chủ, ông có biện pháp nào hàng phục thần diễm hy thế không?" "Hả? Người phát hiện ra bảo hỏa, muốn nhen nhóm bản thân để thanh thân." "Đại chiến thiên tài 3000 châu gần tới rồi, con cũng phải chuẩn bị đôi chút chứ." "Hai, thân là truyền nhân của đạo tràng chí tôn, lần này nếu như ngươi không thể quật khởi ở đại chiến 3000 châu này thì ta sẽ trực tiếp thanh lý môn hộ." "Dựa vào thứ gì?" "Hủy diệt nhân đạo. Nếu như ngươi đứng sau 10 thì cũng không cần quay lại nữa, cứ tự xử luôn đi." Đến đây thì hết tập 143 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.